Để móc chiếc túi mini này thì các bạn trước tiên là cần sợi. Ở đây là sợi cô tông, sợi dệt cô tông, và các bạn sẽ sử dụng hơn một cuộn. Đây, một cái khóa túi. Các bạn có khóa nào các bạn sử dụng khóa đấy, có khóa giống mình thì các bạn sẽ sử dụng như vậy. Một cặp khoen u, 1m2 dây xích hoặc là 80 hoặc 90 cm dây xích tùy vào chiều dài, chiều cao của các bạn. Ở đây mình móc một đoạn cái quai, cho nên cái xích mình chỉ sử dụng ở đây là khoảng 80 đến 90 cm. Và một tấm canvas để mình lót cái túi cho nó cứng cáp, giữ được cái form của túi. Ngoài ra mình cần kim móc 2,5 cm, một cái thước dây, kim khâu sợi, kim khâu vải lót, kèm theo là cái kẹp để giữ cố định cái miếng vải lót với lại tấm móc, rồi những cái kim băng này để mình đánh dấu, kéo, rồi nếu mà được thì cần một cái kìm để mở xích và một cái kìm để bóp xích. Rồi ngoài ra mình cũng phải sử dụng cái bật lửa để mình hơ cái đầu này. Cái đầu này nó bị tưa, mình hơ cho khỏi tưa nhé. Đó. Và thêm một cái tô vít để mình vặn cái khóa với lại cái khoen u. Còn cái túi này mình sẽ móc họa tiết là chân cao chân thấp. Họa tiết rất đơn giản, cho chiếc túi cũng không có hề đơn giản. Nếu mà các bạn móc toàn bộ bằng hoa văn cao thấp cũng rất là xinh. Ở đây mình chỉ móc cái phần thân trước và thân sau và nắp. Còn cái phần đáy và hai hông mình móc mũi, móc đơn bình thường. Đây, ngoài ra là mình có thêm cái khóa. Nếu mà các bạn làm thêm cái túi nhỏ nhỏ ở bên trong cái miếng lót thì mình sẽ thêm một cái khóa ở đây. Và bây giờ mời các bạn theo dõi mình làm chiếc túi này như thế nào nhé. Các bạn xem qua. Mình sẽ nói sơ qua về cách móc chiếc túi mini này. Thì mình sẽ móc cái phần thân sau và nắp trước. Sau khi mà móc xong phần thân sau và nắp mình có kích thước rồi thì mình sẽ móc tiếp cái phần thân trước dựa vào kích thước của thân sau và nắp. Sau đó mình sẽ móc cái phần đáy cũng dựa vào kích thước của phần thân trước, thân sau và nắp. Sau khi móc xong phần đáy mình sẽ có cái kích thước rồi thì mình mới móc đến cái phần hai bên hông của chiếc túi, cũng sẽ dựa vào kích thước của các tấm móc trước như là thân trước, thân sau và đáy. Sau đó mình gắn hết tất cả các tấm móc lại rồi ráp vào phụ kiện vào. Sau đó mình móc quai và bây giờ mình sẽ móc phần thân sau và nắp. Trước tiên các bạn sẽ gầy cho mình 32 mũi. Móc xích 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32. Sau đó các bạn thêm một bính và chúng ta quay đầu lại móc vào chân thứ hai một mũi móc đơn, rồi tiếp tục móc cho đến hết hàng.
tổng cộng cái số hàng đầu tiên đó là 32 móc đơn. Đó, các bạn cứ móc như vậy cho đến hết nhé. Đây, mũi cuối cùng của hàng. Sau đó các bạn lên một móc xích và quay đầu. Ở cái hàng thứ hai này thì các bạn sẽ móc theo họa tiết, đó là chân cao chân thấp. Cho nên cái mũi đầu tiên, chân mũi đầu tiên này mình sẽ bỏ, mình không móc, mình sẽ móc vào chân mũi thứ hai, một mũi móc đơn bình thường. Rồi mũi tiếp theo mình không móc ở chân trên, mình móc ở chân dưới. Đó. Rồi tiếp tục chân trên, chân dưới, và mình cứ móc liên tục như thế, chân trên chân dưới, móc cho đến hết hàng là mình được cái họa tiết chân cao chân thấp. Hai mũi cuối cùng nhé. Đây, mũi kế các bạn sẽ móc vào chân sau nè. Rồi mũi cuối cùng các bạn sẽ móc ở chân trên đây. Sang hàng thứ ba thì mình sẽ móc lên một bính quay đầu, tương tự như hàng trước, mình sẽ không móc vào chân mũi đầu tiên, mình sẽ móc vào chân mũi thứ hai, một mũi chân móc đơn chân cao nè. Tiếp tục, tiếp theo là chân thấp, rồi chân cao, và mình cứ móc xen kẽ như thế cho đến hết hàng. Và những hàng sau các bạn cũng móc tương tự như hàng thứ ba này, để mình có một cái họa tiết của chiếc túi, đó là chân cao chân thấp. Ở phần thân sau thì các bạn sẽ móc cho mình cho đến chiều dài là 21,5 cm, tương đương với lại khoảng 60 hàng. Thì các bạn sẽ nẹp canvas vào cho chiếc túi nó cứng hơn. Các bạn cứ móc hết đi, rồi móc tới 60 hàng thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc tiếp. Mũi cuối cùng gần cuối nè, mình sẽ móc một mũi chân thấp và một mũi chân cao. Mình còn cái mũi cuối cùng ở đây, các bạn lấy nhé. Các bạn móc đủ mỗi hàng 31 mũi, bởi vì cái mũi đầu tiên mình không có móc, mình móc nó là mũi móc xích. Rồi tiếp tục lên hàng thứ tư này, lên một bính quay đầu và móc vào, bỏ cái mũi đầu tiên, mình sẽ móc mũi tiếp theo, đó là mũi móc đơn chân cao chân thấp. Sau khi các bạn móc được 60 hàng, tương đương với kích thước khoảng 21,5 cm, thì mình dừng lại để mình nẹp canvas. Mình sẽ đếm mũi để các bạn theo dõi luôn nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 và 60. Mỗi một cái mũi như thế này đó là 2 hàng nhé. Và chúng ta sẽ nẹp canvas, mình sẽ cắt cái miếng nẹp nhựa này mình sẽ cắt bằng với cái tấm móc. Đấy. Và ở đây mình cắt xong mình sẽ đếm được là chiều dài của cái tấm móc này
không, chiều dài của cái ô canvas này đó là phần này sẽ là 52 ô, và phần ngang như thế này này thì sẽ là 38 ô. Và mình cắt xong rồi thì các bạn sẽ cắt vết 4 góc này để cho cái đầu nó không có nhọn, nó không có đâm vào tay người sử dụng. Và mình sẽ lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ móc ở góc là 2 mũi. Ở cái phần chiều dài này này, mình sẽ chia cái ô canvas và cái hàng thì mình cứ một hàng là mình xem như một mũi móc, thì các bạn sẽ làm cho mình là cứ 5 mũi, tức là 5 hàng á, 5 mũi với một ô canvas. Thì các bạn sẽ, cái mũi tiếp theo là mũi thứ 6 thì các bạn sẽ móc 2 mũi một ô canvas, và mình sẽ móc như thế này, 5 mũi rồi cứ các bạn móc 5 mũi, bởi vì cái hàng này, cái tấm móc này nó nhiều hơn cái ô canvas là 8 mũi, cho nên mình sẽ để một ô canvas và 2 mũi móc là một ô. Như thế thì mình mới chia đều, mình sẽ chia đều ra và mình móc. Đây mình cứ móc là 5 mũi, tức là 5 mũi và 5 ô canvas. Thì cái tiếp theo là mũi thứ 6 và mũi thứ 7 mình sẽ đưa vào một ô, và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết. Mà thực ra các bạn sẽ chia mũi và chia ô ra để cho cái tấm móc với cái ô canvas được đều. Mình móc như vậy mình sẽ thẳng. Và đây là mũi thứ 5 nhé. Khi mà mình móc cái tấm canvas thì cái kim mình móc lên thì sẽ hơi bị khó, nên các bạn cứ cẩn thận và từ từ. Đây là mũi thứ 6 và mũi thứ 7 chung một ô canvas. Các bạn thấy chưa? Chung một ô. Rồi mình sẽ tiếp tục móc 5 mũi 5 ô, và mũi thứ 6 thứ 7 mình sẽ chung một ô. Rồi khi mà mình ở bên này mình làm 5 mũi, bên này 5 mũi, và ở giữa là một khoảng mình sẽ để 4 mũi móc thôi, bởi vì mình đã chia đều các tấm móc với lại ô canvas rồi. Các bạn cứ móc như vậy. Còn nếu mà các bạn móc hơn thì các bạn cứ chia đều ra các bạn móc nhá. Đây mình móc đến cái góc rồi đây. Và thay vì các bạn móc ở đây nhé, thì các bạn sẽ móc ở phía dưới này nè. Đây là góc, và chúng ta móc thêm một cái mũi nữa, và mình sẽ móc qua hàng ngang. Mà để mình lật mặt cho các bạn xem nhé. Đây nè, 2 4 5, và đây là một mũi chung nè, 2 4 5, 2 4 5, 2 4 5, một mũi chung. Và ở phía giữa này mình chỉ móc 4 mũi thôi, 2 4, một mũi chung. Và những cái còn lại tương tự như thế này. Các bạn móc bên này như thế nào thì đối mặt với nó các bạn cũng móc tương tự y như vậy, để miếng móc của mình không có bị lật. Và tiếp theo là mình sẽ móc cái hàng ngang. Ở hàng ngang này thì mình cứ móc 5 mũi một ô canvas, thì mình sẽ bỏ một ô canvas 5 mũi, 5 4 5 4 5 4 5 cho đến hết. Ở đây mình chia khoảng ra, bởi vì cái ô canvas nó là mình sẽ được ô canvas là 30 mũi, số mũi là 32 mũi, mà ô canvas ở đây thì mình cắt là 38 ô, cho nên sẽ dư 6 mũi, 6 ô, mình sẽ bỏ 6 ô canvas. Rồi mình chia đều ra thì mình sẽ có được là cứ 5 mũi mình bỏ một ô canvas, tiếp tục là 4 mũi, và như thế mình sẽ xen kẽ thì nó mới đủ nhé.
Đây mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba, mình móc xuyên qua ô canvas luôn nhé. Mũi thứ tư, mũi thứ năm, rồi, 2, 4, 5 thì mình sẽ bỏ một ô canvas. Mũi thứ 6 là mình sẽ bỏ một ô canvas này. Đấy, mình sẽ bỏ ô này và mình móc 4 mũi, 4 ô. 1, 2, 3, 4. Và tiếp tục mũi này mình sẽ bỏ một ô canvas này, mình móc vào mũi này và mình sẽ móc là 5 mũi, 5 ô. Đó, cứ xen kẽ 5 4 5 4 như thế. Các bạn thấy không? Và mình móc cho đến hết. Móc cho đến hết và ở góc mình sẽ móc 2 mũi một ô. Các bạn sẽ móc cho đến hết. Bên này, bên hàng ngang này mình móc như thế nào thì bên đối mặt với nó mình cũng móc y như vậy nhé. Và đây là mũi cuối cùng. Rồi. Mình sẽ chừa một đoạn khoảng 1 mét. Các bạn sẽ chừa một đoạn khoảng 1 mét hoặc là 1,2 m gì đó để mình tiếp tục mình sau này mình sẽ khâu những miếng móc lại với nhau để tạo thành cái túi. Sau khi các bạn cắt rồi thì các bạn kéo cái sợi qua. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái phần thân trước. Đây mình vừa hoàn thành xong cái phần thân sau và nắp, và mình sẽ đo kích thước sau khi mà mình nẹp canvas vào để các bạn xem thêm ha. Mình sẽ đo lùi vào trong này một chút. Thì cái phần nằm ngang này nó tầm là 16,5 cm nè. Và chiều dài của tấm móc khi hoàn thành nó là 22 cm. Khi mà các bạn móc cái mũi cuối cùng, mình sẽ không móc vào đây mà mình sẽ kết thúc cái mũi móc của mình bằng cách mình kéo ra. Và bây giờ mình sẽ là dùng cái kim khâu này, sử dụng kim khâu để mình xử lý cái mũi cuối cùng cho đường viền nó được đẹp hơn. Luồn qua 2 sợi của mũi đầu tiên, sau đó sẽ đưa kim luồn qua cái mũi cuối cùng này, các bạn để ý nhé. Và cái mũi này nữa. Các bạn sẽ thấy cái đường nối nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi sau khi mà ở đây mình móc phần thân trước thì các bạn móc tương tự như phần thân sau và nắp, là cái số mũi mình gầy đó là 32 mũi. Và các bạn móc tương tự như phần thân sau và nắp thì các bạn sẽ lên cho mình chiều dài của tấm móc đó là khoảng 10 cm. Thì các bạn dừng lại để mình nẹp thêm cái canvas vào cái thân trước. Các bạn cứ móc tương tự cho đến độ dài là 10 cm thì các bạn dừng lại nhé. Lúc đó mình sẽ nẹp canvas. Phần canvas của phần thân trước thì cũng nẹp gần như tương tự như phần thân sau thôi. Sau khi các bạn móc được 28 hàng thì các bạn sẽ nẹp canvas. Ở đây mình sẽ đo kích thước để các bạn xem nhé. Kích thước mình đo được ở đây là 10,5 cm. Và bề ngang cũng tương tự như thân sau và nắp, mình cũng móc là 16 cm.
Rồi các bạn sẽ cắt một miếng canvas vừa với tấm móc này, nhưng mà cái miếng canvas sẽ có chiều ngang bằng với tấm canvas của thân sau và nắp, để cho cái túi của mình móc được đều. Ở đây mình đếm ô canvas, đó là chiều ngang đó là 20, chiều ngang là 38 cm. Không, xin lỗi các bạn. Chiều ngang là 38 ô canvas, và chiều đứng này sẽ là 25 ô canvas. Thì ở đây là cái mặt sau mình sẽ úp vào cái tấm móc và mình nẹp cùng với cái canvas. Thì canvas các bạn cũng phải cắt vét cái đầu để cho cái canvas nó không có bị lộ ra khi mà trong quá trình sử dụng. Mình sẽ lên một bính, sau đó mình sẽ nẹp canvas nha. Ở đây cái phần chiều cao của cái túi, tức là chiều cao của thân trước, mình sẽ móc là cứ một ô canvas là một mũi móc. Mình sẽ móc là 6 mũi móc, 6 hàng đó, tương đương với 6 ô canvas. Sau đó cái ô thứ 7 mình sẽ móc 2 mũi một ô. Rồi tiếp tục mình sẽ móc 5 ô canvas và 5 hàng. Rồi tiếp theo đó là 6 ô. Rồi 5 ô 6, mình sẽ móc là 6 ô, tức là 6 mũi móc, xong cái mũi tiếp theo đó là 2 mũi chung một ô, và 5 mũi là 5 ô, tiếp tục là 2 mũi chung một ô, rồi 6 ô là 6 hàng hay 6 mũi móc, một mũi một ô có 2 cái mũi móc vào một ô, và tiếp theo đó là 6 ô 6 hàng là kết thúc. Chúng ta, nếu mà các bạn cắt canvas không giống mình ấy, thì các bạn can theo cái canvas và cái mũi móc của các bạn để mà các bạn có được cái miếng móc với tấm canvas đều và thẳng. 2, 4, 5, mình móc được 5 mũi và mũi thứ 6 nè. Rồi mũi thứ 7 là ô canvas thứ 7, và mũi thứ 8 cũng là chung một ô canvas đó. Rồi tiếp tục các bạn cứ móc cho đến hết cái hàng chiều dài của miếng móc. Rồi các bạn tiếp tục nẹp canvas cho cái phần ngang của thân trước này, tương tự như cái phần ngang của cái thân sau và nắp nha. Rồi mũi cuối cùng mình sẽ móc vào cái mũi bính đó. Và cái ở phần góc mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn chung một chân. Rồi sau đó các bạn sẽ móc là 4 mũi 4 ô, và các bạn sẽ bỏ một ô. Các bạn sẽ móc tương tự như cái phần thân sau và nắp. Ví dụ như thế này, mình sẽ móc này, cái mũi đầu mình tính luôn nhé, 1 2 3 4 5, 5 mũi thì mình bỏ một ô, và tiếp theo là 1 2 3 4 mũi mình bỏ một ô. Rồi tiếp tục 1 2 3 4 5 bỏ một ô, 1 2 3 4 bỏ một ô, và các bạn cứ móc cho đến hết hàng. Và cái bên đối diện bên này cũng móc tương tự như bên này, và ở phía dưới này với này móc phần đáy này các bạn bắt đầu nẹp cho đến hết cái tấm móc và canvas thì thôi ha. Sau khi mình móc xong cái phần thân trước thì mình sẽ đo kích thước cho các bạn xem. Cái tấm móc của phần thân trước này khoảng 17 cm,
chiều ngang và chiều cao, chiều dài của tấm móc á, vào khoảng là 11 gần 11,5 cm. Mình móc xong cái phần thân trước thì các bạn nhớ chừa một đoạn để chúng ta khâu những miếng móc liền lại với nhau. Thì sau khi các bạn móc xong cái phần thân trước thì chúng ta sẽ sang cái phần đáy, và móc xong phần đáy thì mình qua cái phần bên hông nhé. Gầy cho mình là 33 bính. Và mình móc mũi đơn 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Mình móc tương tự như thân trước, thân sau, và cái thân phần đáy này mình cũng móc 32 mũi và lên một bính là 33 để mình tạo cái độ cao của mũi. Rồi các bạn sẽ móc một mũi đơn, 2 mũi đơn và mình sẽ móc thành 32 mũi đơn. Các bạn móc cho đến hết hàng thì thôi chúng ta sẽ được một hàng mũi đơn. Các bạn móc tới cuối hàng. Đây là mũi cuối cùng của hàng mũi đơn thứ nhất. Rồi sau đó lên một bính, quay đầu và móc tiếp tục hàng mũi đơn hàng thứ hai và không có bỏ chân mũi nào hết, là chúng ta sẽ móc được là 32 mũi đơn. Các bạn móc tương tự cho đến hết hàng. Sau đó lên hàng thứ ba các bạn cũng móc tương tự như hàng thứ hai. Và mình sẽ móc tổng cộng là 16 hàng thì mình sẽ nẹp canvas. Các bạn móc đến hàng thứ 16 thì các bạn sẽ cắt tấm canvas tương đương với tấm đáy mình móc và mình nẹp canvas vào là mình sẽ xong phần đáy. Sau khi các bạn móc được 16 hàng, đếm với các bạn xem nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 hàng thì mình sẽ đo cái tấm móc của mình trước khi nẹp để các bạn xem. Ở đây mình móc được là bề ngang là 6,5 cm và bề dài đó là 16 cm theo cái chiều của cái tấm móc của cái đáy. Và mình sẽ cắt một miếng canvas tương đương với lại cái tấm móc này. Khi mà chúng ta móc mà nó không bằng nhau thì chúng ta có thể kéo cho nó vừa với tấm móc, bởi vì nó có cái độ giãn với lại nhiều khi cái mũi móc này nọ nó khác nhau đó. Và các bạn sẽ móc ở đây cái canvas này mình sẽ cắt bề ngang đó là cái chiều dài của cái tấm đáy này ấy, thì mình cắt là 38 ô canvas và chiều này thì mình sẽ cắt là 15 ô, 2 4 6 8 10 12 14 15 tương đương với cái kích thước mình đã đo của cái tấm móc đó. Và đây là mặt phải là nó cong như thế này là mặt phải, mình sẽ đưa cái mặt trái mình ép vào và mình ép vào đây. Sau đó mình sẽ nẹp vào đây, mình sẽ lên một bính và mình sẽ nẹp canvas cái chiều ngang này nó bằng với lại cái
tấm móc của thân trước và thân sau là mình móc 32 mũi, mà cái ô canvas mình móc 38 thì mình sẽ móc tương tự như phần trước. Còn cái phần mà bên hông này mình sẽ móc là 7 mũi, tức là 7 hàng, 7 ô canvas. Thì cái ô thứ 8 và cái hàng thứ 8 mình sẽ tiếp tục móc, có nghĩa là cái ô thứ 8 thì mình sẽ móc chung chân của cái hàng thứ 8 và hàng thứ 9. Bởi vì cái số hàng mình móc là 16 hàng, cái ô canvas có 15 ô thôi thì nó bị dư một hàng, thì mình sẽ phải móc chung hai mũi móc vào một ô, 2, 4, 6, 7. Và cái ô thứ 8 này mình sẽ móc chung cái hàng thứ 8 và hàng thứ 9 vào một ô. Còn ở cái góc thì các bạn cứ móc một cái góc, thì các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn vào cái góc, tức là 2 mũi móc đơn chung chân đây. Và các bạn sẽ móc tương tự cứ một hàng, một ô canvas. Thì mình sẽ móc được cái phần ngang của cái tấm đáy này. Và các bạn cứ tương tự như tấm thân trước và thân sau. Và cái phần ngang mình đang móc này, tức là cái phần này và phần này móc giống nhau, phần này và phần này móc giống nhau. Các bạn viền hết. Mình hướng dẫn các bạn mũi móc cuối cùng nhé. Mình thấy cái chân này mình có 2 lỗ lận, nhưng mà thực tế mình không có móc vào cái chân mũi đơn này, mà mình móc vào cái chân mũi bính này. Đó. Thì không có bị dư cái hàng ra. Rồi, góc thì các bạn móc 2 mũi. Và mình tiếp tục móc hết nha. Sau khi mình nẹp xong cái tấm móc đáy này thì mình sẽ chuyển sang cái phần móc hông. Hông thì mình móc 2 tấm. Ở đây mình đo lại kích thước nó tầm khoảng 17 cm và 7 cm. Mình sẽ chừa một đoạn dài để mình nối các miếng móc lại với nhau. Và tạm thời mình sẽ để đây. Đáy, trước, thân sau và nắp. Giờ mình móc tới phần hông. Thì ở phần hông này mình sẽ bắt đầu với 13 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cho đến hàng thứ 24, 11, 12, 13 và thêm một bính để làm chân mũi. Đây, mình thêm một mũi là 14. Sau đó các bạn sẽ móc mũi đơn cho đến hàng thứ 24. Tổng cộng cái hàng đầu tiên của mũi đơn mình sẽ móc là 13 mũi đơn. Và mình sẽ móc đến hết hàng. Sau khi ở phần hông này tương tự các bạn móc được 24 hàng. Hàng mình đang móc này, hàng mũi đơn đầu tiên thì những hàng mũi đơn tiếp theo chúng ta cũng móc tương tự như vậy. Và mình sẽ dựa vào cái thân trước. Thân trước mình móc làm 28 hàng. Thì cái phần hông này mình cũng sẽ móc. Thì mình sẽ nẹp canvas. Rồi, hàng sau lên một bính. Và các bạn móc mũi đơn, không bỏ chân mũi đơn nào nhé. Đó. Mình cứ móc cho đến hàng thứ 28 thì mình sẽ hướng dẫn cái phần nẹp canvas. Sau khi ở phần hông này các bạn móc được 22 hàng thì mình sẽ nẹp canvas.
Ở đây mình sẽ đếm hàng cho các bạn xem. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Đó, sau khi móc xong 24 hàng thì mình sẽ cắt một tấm canvas tương đương với cái miếng móc. Nhưng mà thực ra thì cái tấm canvas này mình sẽ cắt tương đương với lại mình sẽ cắt chiều ngang thì bằng với chiều ngang của cái đáy, và phần chiều dài của tấm móc thì mình sẽ bằng với cái miếng chiều rộng của tấm thân trước. Thì bây giờ mình cũng tương tự như vậy, mình sẽ nẹp canvas và mình để cái mặt trái mình nẹp. Lúc này mình sẽ lên một bính, rồi sau đó mình đặt tấm canvas vào và mình móc. Ở phần chiều dài của tấm móc này thì chúng ta sẽ móc là 12 hàng, có nghĩa là 12 ô canvas. Cứ một hàng là một ô canvas, là mình nẹp để cho nó vừa đủ với cái miếng móc với cái tấm canvas này. Còn cái ô canvas này thì mình sẽ cắt là 25 ô, nhưng mà cái phần hàng, số hàng mình móc là mình móc 24 ô, 24 hàng, cho nên là cái ô canvas sẽ bị dư một ô. Mình sẽ bỏ một ô đi không móc, và mình đưa cái ô không móc đó mình để ở giữa. Cho nên mình sẽ móc là 12 hàng và 12 ô canvas. Sau đó mình bỏ một ô canvas và mình tiếp tục móc 12 hàng. Mỗi một hàng là một ô canvas. Rồi các bạn sẽ móc cho đến hết hàng nhé. Nãy giờ mình móc mình chưa có đếm, giờ mình đếm nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Rồi đến cái hàng thứ 13 mình sẽ bỏ ô canvas thứ 13 đi, mình sẽ móc cái ô kế tiếp, và các bạn cứ móc cho đến hết hàng nha, là vừa đủ. Mình móc xong mình sẽ qua cái phần viền này. Ở những cái phần nẹp trước thì các bạn cũng tương tự như vậy. Cái mũi cuối cùng mình sẽ lấy là cái góc của cái mũi bính, mũi móc xích đó. Đó. Chứ mình không có móc ở cái phần thân của cái mũi, cái hàng đầu tiên mà mình móc với cái bính này. Rồi ở góc các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn, chung chân, chung ô. Rồi các bạn tiếp tục móc 1 2 3 ô canvas này mình cắt là 15 ô, mà cái số mũi là 13 cho nên mình sẽ bỏ 2 ô, bỏ trống 2 ô, và mình cứ 4 ô ở đầu thì cái ô tiếp theo là ô thứ 5 mình sẽ bỏ. Rồi mình móc là 5 mũi và 5 ô canvas. Sau đó mình lại bỏ trống và mình móc cho đến hết cái phần chiều rộng của miếng móc nhé. Một, hai, ba, bốn, 5 và ô kế tiếp mình sẽ bỏ, mình móc 4 mũi còn lại, 4 mũi tương đương với 4 ô canvas. Các bạn móc thì cứ chia ra để cho cái ô canvas với cái tấm móc nó bằng, miễn sao nó bằng nhau, nó đều nhau. Rồi ở phần góc mình sẽ móc 2 mũi, và ở bên phía bên này các bạn sẽ móc tương tự như bên này, cũng giống như bên này mình sẽ móc tương tự như bên này, và các bạn nẹp hết cho mình nhá. Sẽ hướng dẫn luôn cái phần này đi, cái phần mà ngay chỗ cái mũi móc đơn đó, cái hàng đầu tiên mà mình móc đó, thì thay vì nhá mình nẹp thì mình cứ nghĩ là mình nẹp cái mũi này, mà thực ra không phải, cái này hàng đầu tiên đúng không, thì mình đã nẹp của cái phần mũi đơn rồi, cho nên mình sẽ bỏ cái lỗ đầu tiên này, mình sẽ móc vào cái hàng thứ hai này, đó là lỗ thứ hai đó. Mình sẽ lấy một ô canvas nữa,
Đó, thì nó mới vừa đủ. Còn các bạn nếu mà móc luôn cái ô đầu tiên, cái hàng đầu tiên đó, thì mình sẽ bị dư đó. Rồi các bạn tiếp tục móc cho mình nhé. Lúc đầu mình chưa quen móc thì mình cứ hay bị cái phần đó, cho nên mình móc bị lật đó các bạn. Đây, và mũi cuối cùng đây, các bạn móc mũi đơn bình thường. Và ở đây mình cứ chừa dư ra khoảng 1 mét để mình làm gì nhỉ? Mình chừa ra 1 mét để mình khâu những tấm móc lại với nhau. Mình chừa như vậy thì mình không phải lấy cái sợi bên ngoài mình khâu vào. Và ở phần hông này các bạn sẽ móc thêm một tấm nữa giống như vậy. Đó, mình móc sẵn rồi. Có 2 tấm bên hông, 1 tấm đằng thân trước, 1 tấm đáy, và đây là thân sau và nắp. Mình sẽ đo lại kích thước để các bạn xem. Các bạn thấy mình đánh dấu trước để mình quay video cho nhanh đó bà. Đây, mình sẽ đo chiều ngang của tấm thân sau và nắp. Thì ở đây mình đo được là 17 cm. Còn chiều dài của tấm móc thì mình sẽ đo được là khoảng hơn 22 cm, một chút xíu. Đây là tấm thân sau và nắp. Còn đây là tấm hông. Tấm bên hông mình đo được bề ngang là 6,5 cm. Chiều dài là 11 cm. Rồi, còn đây là phần đáy. Phần đáy thì chiều dài là 16,5 cm. Còn chiều ngang là 6,5 cm. Hai hông đây. Còn đây là tấm thân trước, có chiều dài 16,5 cm. Và chiều ngang, chiều cao là 10,5 cm. Rồi sau khi chúng ta móc xong những tấm móc như thế này thì mình sẽ cắt cái tấm vải lót cho vừa những tấm móc này, 2 miếng lót bên hông, 1 miếng thân trước, 1 miếng đáy và 1 miếng thân sau và nắp. Các bạn có thể may thêm cái phần lót túi để chúng ta có một cái ngăn túi để chúng ta đựng cái đồ vật nho nhỏ bên trong này. Đây là tấm thân sau và nắp. Và mình cũng đã cắt những tấm vải lót để mình lót cho những tấm móc này. Các bạn sẽ cắt dư mỗi bề là khoảng 1 cm đến 1,5 cm nếu các bạn làm chưa quen. Rồi sau khi cắt xong và may xong cái tấm lót ấy, thì chúng ta sẽ đánh dấu. Chúng ta sẽ gắn cái khoen u. Ở đây cái khoen u này mình gắn ở ngay trên cái phần thân sau và nắp. Và để đánh dấu những cái kim này thì mình sẽ đếm cái tấm canvas, cái ô canvas này, chiều dài này là 38 ô, còn chiều ngang này sẽ là 25 ô. Thì bên này mình cũng sẽ chừa, mình sẽ đếm là 25 ô. Từ đây đến đây là 25 ô và mình sẽ đánh dấu. Đây là ô thứ 25 và mình đánh dấu cái mũi móc ở đây. Ở bên này cũng vậy. Ô thứ 25 ở đây và mình đánh dấu móc ở đây để mình tạo cái phần gập của cái nắp này. Rồi sau đó mình sẽ chừa ra khoảng 5 phân. Mình đo khoảng 5 cm đó. Mình đo khoảng 5 cm này, mình sẽ đánh dấu. Mình sẽ đánh dấu nó ở đây nhưng mà mình sẽ đếm ô canvas để cho cái miếng móc của mình nó tốt hơn. 2 4 6 8 10 12. Mình chừa 12 ô canvas ở đây. Và mình gióng xuống đây 12 ô và mình đánh dấu ở ngay đây. Đánh dấu để mình làm mình gắn cái khoen u, rồi mình gắn cái túi vào cho nó không bị lật. Còn ở phần này các bạn thấy
mình đã đánh dấu. Đây là phần cái nắp, và đây là mình sẽ gắn cái khóa vào. Thì cái khóa tùy vào loại khóa mà các bạn sử dụng thì mình sẽ gắn như thế nào, mình chừa như thế nào là tùy vào chiếc khóa của mình. Ở đây mình sử dụng cái khóa này thì ở phần trên này, mình sẽ gắn vô đây, và gắn như vậy ấy, thì cái mình phải gỡ cái miếng này ra nè. Mình gỡ cái ốc ra để mình gắn vào. Nó là một tấm rời như thế này. Và mình sẽ đếm cái ô canvas để mình gắn cho nó dễ đó các bạn. Đó. Mình sẽ ướm chừng nhé. Mình đặt đại vào cái ô canvas nào đó để mình đếm cái ô canvas của cái phần cái lỗ này, cái con ốc này để mình gắn vô này. Mình sẽ đếm này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Vừa đủ 8 ô thì các bạn sẽ đánh dấu lên. Ở đường ngang này là 38 ô, mà cái phần này là 8 ô canvas thì mình sẽ chừa hai bên là 15 ô canvas. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 và 15. Mình sẽ đánh dấu ở đây là cái ô đó, để khi mà mình một lát nữa mình sẽ gắn cái khóa này vào. Nhưng mà mình ở đây cái khóa này ấy, tại sao mình đánh dấu là bởi vì lát nữa mình lót túi xong rồi mình mới gắn cái khóa này vào, cho nên mình cần phải đánh dấu để mình gắn vô cho nó cân đối. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái khoen u vào. Ở đây mình sử dụng khoen u nhí, và mình cũng vậy, mình cũng đặt lên trên miếng này, mình xem cái khoen u này nó là khoảng bao nhiêu ô canvas, thì mình tính được là 4 ô canvas. 4 ô canvas mà mình tầm ở giữa này, thì cái khoảng trống này, khoảng mình chừa này là 12 ô. 4 ô thì mình sẽ chừa ra mỗi bên 4 ô, và 4 ô giữa để mình gắn khoen u, và mình cũng đồng thời mình cũng thụt vào 4 ô canvas. Sau đó mình gắn cái ốc vào trước. Ở đây mình gắn trước để mình làm dấu đó các bạn. Đây. Mình có thể đếm, còn mình thì gióng qua luôn. Này, 1, 2, 3, 4. Đó, 1, 2, 3, 4 là tính từ cái ô này. Và mình sẽ gắn vào ô này. Và thụt vô 4 ô. Đây cũng vậy. 1, 2, 3, 4 và mình gắn vào ô này. Khi mà gắn vô thì cái phần mình móc này nó bị che cái lỗ, che cái ốc đi rồi, thì mình phải sử dụng cái kim khâu hoặc là cái vật nhọn để mình cho cái con ốc nó xuyên qua cái tấm móc. Tùy vào cái lỗ nào thì mình, nói chung là mình thấy nó xuyên qua chỗ nào thì mình đưa lên chỗ đó, chứ để nó lấn qua quá thì cái ốc nó bị xiên đó các bạn. Đấy. Và đây nữa. Các bạn cứ tìm cái chỗ nào mà mình đưa con ốc nó ra được, mình thấy con ốc, mình đưa nó lên, dùng cái kim hoặc là cái vật nào đó để đẩy cái sợi qua một bên để nó lòi cái miếng ốc này ra này. Sau đó mình lấy cái khoen u này mình đặt vô, rồi mình siết ốc lại. Và khi mình siết đều hai bên, mỗi bên mình siết một ít để cho nó đều nhá, không thì nó sẽ bị khó vào.
Đấy, mình siết mỗi bên một ít và siết đến khi nào mà mình thấy chắc tay thì thôi nhé. Mình cũng siết lại bên này cho chắc. Nãy mình siết hờ hờ thôi. Rồi, chắc rồi đó. Đó, mình đã gắn xong cái phần khoen u. Bây giờ mình cái phần khoen u này là để mình luồn xích qua, nếu mà các bạn sử dụng cái xích nhỏ. Còn tùy vào cái phụ kiện mà bạn sử dụng nhé. Còn cái phần khóa, khi mà mình gắn cái này vô á, thì nó nằm đây nè, nằm đây. Thì các bạn sẽ sát như thế này, và các bạn sẽ gắn cái phần phía dưới này của cái khóa vào cái tấm thân trước. Và khi mà mình gắn ấy, mình sẽ đếm. Đây này, mình sẽ lấy cái đầu này mình ứng với cái mũi, cái đánh dấu ở cái phần gập nắp này, mình sẽ đánh dấu nó xuống đây để mình gắn khóa vào. Bên này cũng vậy, mình gắn đánh dấu một bên thôi, xong rồi mình lật mặt, mình sẽ coi nó ở cái ô canvas nào thì mình đánh dấu ở chỗ đó. Rồi đồng thời cái phần dưới này mình sẽ đo được là 10 ô canvas, cho nên mình sẽ chừa đều hai bên là 10 ô canvas, và mỗi cái này cắt nhau 4 ô này, có 4 ốc này, nhưng mà nó sẽ, các bạn sẽ thấy nó hơi lật một chút xíu cho nên hơi khó gắn một chút xíu. Thì mình sẽ gắn cái phần trên này trước, cố định trước nhé. Mình sẽ gắn phần trên này trước. Mình gắn cái phần phía trên, mình gắn ốc vào. Sau đó mình lấy cái kim, mình khều cái sợi nó qua một bên để nó lộ được cái con ốc. Cái này nó, chỗ này mũi này nó chắc lắm nè, các bạn sẽ lật làm sao để cho nó hiện lên. Hiện lên rồi thì mình bắt đầu mình gắn cái khóa. Chú ý là phần này phần dưới nhé, phần này phần trên, và mình hướng lên như thế này. Đó, mình gắn hai cái con ốc trên này trước ha. Mình xoắn nhẹ nhẹ thôi. Mỗi bên này mình chừa là bao nhiêu ô nhỉ? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14 ô. Và giữa này là 10 ô, khoảng cách nhau là 10 ô. Hai con ốc dưới hơi khó thì các bạn căn, các bạn gắn vào cho khớp nhé. Siết chặt nhé. Rồi, tạm thời mình đã gắn được cái khóa này vào. Đây, khi mà gắn vào thì cái túi của mình nó như thế này. Bây giờ mình sẽ khâu lót túi nha các bạn. Và ở đây khi khâu lót túi mình sẽ dùng chỉ Lion. Cái chỉ này thì mình sẽ không có bị rối khi mà mình khâu lót túi nha các bạn. Mình sẽ đặt cái này, mình cắt dư quá trời dư luôn đó. Đó, các bạn sẽ ướm cái miếng lót vào. Đó. Mình cắt dư quá, tại cái vải này nó dễ sổ.
Mình cắt dư để mình chừa hao. Mình cũng không có phải là người biết may vá. Đấy, các bạn cứ làm sao cho nó đẹp là được ha. Chưa thẳng thì tí mình kéo cho nó thẳng. Cái vải gấm này thì khó. Sau khi mình căn chỉnh vải cho nó thẳng rồi thì mình bắt đầu khâu thôi. Đây. Mình khâu mẫu cho các bạn một chút nhé. Mình dùng chỉ một, mình khâu chỉ đôi dày lắm. Các bạn khâu như vậy nó đỡ bị lộ chỉ ha. Các bạn cứ khâu cho đến hết, khâu đến đâu thì mình sẽ tháo cái kẹp đến đó. Các bạn khâu lót hết tất cả các miếng móc nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lót cái tấm thân sau và nắp. Thì để lót tấm thân sau và nắp thì mình sẽ khâu cái phần phía cái nắp trước. Bởi vì mình khâu rồi mình gắn vô cho nó dễ nè, mình gắn cái khóa vào cho dễ nè các bạn. Chứ mình khâu sau thì khi mình gắn vô tại vướng cái phần lót này mình sẽ không nhìn thấy cái ô canvas. Để mình lót cho nó chính xác với cái khóa mà mình đã gắn ở cái phần thân trước. Rồi trước tiên thì các bạn sẽ đặt tấm lót lên, rồi các bạn sẽ căn cho đều. Nếu mà các bạn không có túi, nếu mình không có làm cái túi bên trong như thế này thì mình căn rất là dễ. Mình chỉ cần căn cái phần này rồi mình khâu lại thôi. Cái phần mình căn cái khóa cho nó bằng, cho nó cân xứng với cái đáy này. Rồi bên hông hai bên này cho đều để cho chủ yếu cho cái túi mình nó đẹp. Thì căn xong rồi thì mình sẽ bắt đầu khâu. Thì khâu thì mình sẽ khâu cái phần nắp trước. Lúc này mình sẽ gỡ một phần ra để mình luồn cái kim bên trong, để mình giấu đi cái sợi chỉ. Mình chỉ khâu cái phần khóa thôi. Đây. Lấy kim đâm vào cái mép của cái phần vải lót này, rồi các bạn khâu. Nếu các bạn có chỉ màu cùng màu thì với miếng móc, với miếng lót thì càng tốt, còn không thì các bạn sử dụng chỉ nào cũng được. Để không lộ thì các bạn cứ theo dõi nhé. Cắt khâu này là để giấu cái chỉ nó đi. Mình siết vào là sẽ không có thấy được cái phần chỉ mình khâu lót túi vào. Đấy. Mình sẽ khâu cho đến qua cái phần khóa một chút xíu, mình sẽ khâu đến đây nữa.
Tí mình kéo sợi chỉ chặt vào thì cái chỉ nó sẽ khít lại, không thấy nữa. Rồi các bạn làm đi nhé. Rồi đến đây thì mình khâu được một đoạn này. Bắt đầu mình gắn cái túi, cái khóa túi vào. Cái phần này là khoảng 8 ô canvas, khoảng cách nhau. Gỡ cái phần đánh dấu ra. Đó, mình gắn vào. Mình sẽ xuyên nó qua. Các bạn từ từ xuyên qua nhé. Mình sẽ xác định cái khóa nó nằm đâu. Mình sẽ đếm nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Và cái khóa nó sẽ nằm ở canvas thứ 16. Rồi mình đánh dấu vào đây để mình đưa cái khóa này vào. Từ từ mình sẽ xuyên qua nhé. Xuyên hai bên, mình xác định lỗ đấy và lỗ này mình xuyên qua. Rồi mình sau một hồi vật lộn thì mình cũng gắn khóa vào được. Bây giờ mình sẽ siết thật chặt. Để gắn được cái khóa này thì các bạn sẽ gắn cái này trước, rồi mới xuyên qua cái canvas, rồi mình mới nẹp miếng này vô và khóa lại. Sau đó mình sẽ làm công tác là khâu lót cho hoàn thiện cái túi này. Thì để khâu lót thì các bạn sẽ căn chỉnh lại để cho nó đều. Để cho dễ dàng thì mình sẽ sử dụng cái kẹp để giữ cố định cái vải lót này và tấm móc. Sau khi mình giữ cố định thì mình sẽ đo lại cho cái tấm vải lót này nó đều. Mình sẽ cân lại. Nếu chưa đều thì mình sẽ, cái này có vẻ này mình lại tháo ra thôi. Đó, các bạn sẽ căn chỉnh, sau đó mình tiếp tục khâu cho đến hết nhé. Sau khi mà các bạn lót túi xong thì mình bắt đầu tiến hành ráp những miếng móc này vào với nhau. Đây là tấm thân trước, đây là tấm thân sau và nắp. Đây, mình cũng đã lót hết rồi.
Còn đây là 2 tấm hông nè. 2 tấm hông thì các bạn đưa cái mà sợi dư phía trên và mình sẽ gập ngược lại ở phần trên này để cái túi nó vào khớp với nhau, nó không có bị cứng. Các bạn cứ gập này một phần tí xíu này thôi. Rồi thì những sợi thừa này thì các bạn sẽ dùng để khâu các miếng lót lại với nhau. Đó. Cứ sợi thừa là này, thì mình có thể khâu như thế này, chạy theo như thế này, hoặc là các bạn thấy sợi thừa ở đâu thì các bạn khâu như vậy, và chỗ nào thiếu thì mình lấy thêm sợi mình sẽ khâu vào, và mình khâu vào bằng một cái kim khâu thế này. Trước tiên mình sẽ khâu cái phần thân trước với phần thân sau này, và khâu xong thì mình sẽ khâu cái phần đáy luôn. Xíu chở anh gào về nhá. Rồi mình sẽ khâu cái phần này trước. Thực ra là cái số lượng cái mũi ở cái phần bên hông và phần thân trước này sẽ không có bằng nhau, bởi vì cái cắt móc, cái họa tiết nó khác nhau, cho nên mình sẽ căn cho hai cái phần nó phải bằng nhau. Đây. Các bạn cứ khâu qua khâu lại giữa các mũi để vào cho nó gọn thôi. Nếu mà cái mũi nó không bằng nhau thì mình có thể mình phân chia cho nó đều này, giống như cái mũi mình đang nó bắt đầu nó bị lật. Đó, các bạn để ý nhé. Thì mình sẽ lại lấy cái mũi này mình đưa vào cái mũi cũ ở bên kia. Đó là một mũi bên này, hai mũi bên kia, rồi tiếp tục mình khâu. Các bạn khâu thì nếu mà các bạn không đếm mũi để phân chia ra thì mình sẽ căn làm sao mà ở trên và dưới bằng nhau. Bên này lại trùng nữa này. Mình chỉ khâu lên khâu xuống như vậy thôi, và khâu xung quanh tấm móc.
Rồi, mình đã khâu xong cái phần thân trước và bên hông của phần bên trái. Và sau đó mình sẽ khâu cái phần bên hông của phần bên phải. Sợi thừa mình cứ để đó để lát mình khâu tiếp. Mình cũng làm tương tự như vậy. Mình sẽ lấy cái mũi đầu tiên bên này. Ở trên thì mình sẽ đi 2-3 lần để cho nó chắc. Các bạn cứ đi cho đến hết luôn nhé. Sau khi mình khâu xong hai cái phần hông với phần thân trước rồi thì mình tiếp tục khâu qua cái phần mà sợi thừa ở bên này, ở bên cái phần hông. Mình sẽ khâu cùng với cái thân sau và nắp. Và mình sẽ khâu ngay cái chỗ đánh dấu. Các bạn sẽ ướm vào. Phần đánh dấu của thân sau nhé. Sau khi khâu đến hết phần thân sau và bên hông thì mình sẽ nối với phần đáy. Mình sẽ để sợi dư bên kia. Còn không thì các bạn sẽ lấy sợi ngoài và các bạn sẽ khâu theo cái cắt của mình. Mình sẽ hướng dẫn làm cái phần quai. Rồi. Mình sẽ móc một hàng là 4 mũi móc đơn, 2 3 4, sau đó quay đầu và tiếp tục móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn. Các bạn móc chặt tay, không có thêm mũi móc xích ở đầu hàng. Quay đầu và tiếp tục móc. Và các bạn móc cho mình là khoảng 100 hàng, hoặc là các bạn móc đến chiều dài là 40 cm thì mình sẽ móc cái khoen này vào cái đầu bên kia. Các bạn tiếp tục móc nhé, móc cho đến 40 cm. Sau khi các bạn móc được chiều dài là
40 cm thì mình sẽ móc cái phần, mình sẽ móc cái khoen u vào là để kết thúc. Này, các bạn sẽ để như thế này. Và móc bình thường. Rồi sau đó các bạn sẽ giấu cái mối này đi. Rồi, mình sẽ dùng kìm mình mở xếp ra. Vẫn chưa vào được. Sau đó mình dùng cái kìm mình kẹp lại.